Hôm nay, thiếu nữ xinh đẹp Suka lại tiếp tục kết hợp với Lê Thanh Tư Vi gửi đến quý bà con mình một bài tăng cổ rất là hay và đầy truyền cảm. Xin mời quý bà con cùng theo dõi trong đoạn video ngay sau đây ạ. Hoàng Linh miền Tây kết nối trái tim Việt. Tùng ơi, dầu kẻ chân mây người nơi góc biển, hình bóng của chàng vẫn sống mãi trong tim. Xin chàng hãy nén lòng ra đi mà lo nói lại thanh gom. Em sẽ đợi chờ dù thâm sâu đôi mắt, chưa chung tình em luôn vẹn giữ. Em mong đợi có ngày mình sẽ mỉm môi cười tương hội có nhung. Cảm tạ tình em, anh ghi khắc trong tim, đến vạn kiếp ngàn đời, dù phải xa nhau mỗi người mỗi ngả. Nhưng hình bóng của nàng anh nguyện gối đầu trong giấc ngủ liêu trai. Một mái tóc xanh em vừa cắm sông, xin gửi lại cho chàng những gửi thân em, gửi cả cuộc đời. Anh nhận để em vui chia buồn ly biệt. Ôi mái tóc vợ hiền, sương mùi chung thủy sắc son, thảo sương ơi biết nói gì đây trước giờ ly biệt. Anh hãy yên tâm mài kim giá trời, thảo sương em ơi, anh đây ghi khắc trọn đời. Xin bà hãy cắm chân mà nghe tôi hát bài hát của số phận một người con gái. Bài hát ấy thế nào? Ông kia hãy hát, tôi muốn nghe bài hát ấy. Vâng, tôi sẽ hát cho bà nghe bài hát của một người mang thanh gươm gài. Tôi hát bài ngày nào chia tay, trong ngóng nàng mà lòng thêm đau, trách ai nỡ bắt nàng đi,
chàng mang thanh kiếm gài bước đi mà đau đớn lòng. Tan tình là tình tan. Thở xưa hai đứa chung trường, ước mơ mà duyên thắm muôn đời nào quên. Sao giờ quanh yên lìa đôi. Ông ơi, bài hát đó ngày xưa mà hát tùng thường hát để ru tôi vào trong giấc ngủ. Nay ông nhắc lại kỷ niệm ngày xưa làm cho tôi thêm buồn tối trong lòng. Bài hát ngày xưa tôi nhớ mãi trong lòng. Người là ai mà mang thanh gươm gầy? Người là ai mà giữ mái tóc xanh mà lại gọi tên bản nhạc u buồn? Bài hát của người xưa cũ có phải là tình của đôi ta? Tùng ơi, ở nơi nào lòng anh có thân? Bà ơi, kỷ niệm ngày xưa xin đừng nhắc lại, chỉ cho tôi buồn cho số kiếp người ơi. Bà ngày nay đã trở thành hoàng hậu, còn tôi đây chỉ là một kẻ ăn mày. Mái tóc xanh kia tôi giữ mãi bên mình. Đó là lời của hạt tùng vừa căn dặn lại khi tôi tìm gặp được Thảo Sương và hát cho nàng nghe bài ca tạm biệt của những ngày đoàn tụ bên nhau. Và hẹn lại kiếp sau sẽ trở thành chồng vợ, vì kiếp này nàng là vợ của người ta. Ông ơi, ông vừa nói có phải là hát tùng của ngày xưa không ông? Không. Hát tùng ngày xưa đã chết. Kể từ khi người ta cắt bước ra đi. Trời ơi! Hát tùng ơi! Ông kia, ông hãy hát nữa đi. Nghe tiếng hát của ông mà tôi cứ ngỡ tiếng của người xưa đang gọi. Dân, tôi hát đây. Đầy tóc nàng ngày nào chia tay, tôi vẫn còn giữ lòng không phai, dấu cho đến lúc tàn hơi, vòng tay còn ôm ấp mãi, cũng như tình ta với nàng. Tan tình là tình tan. Chiến tranh gieo rắc cũng sầu, lỡ duyên mà đôi lứa, ôi buồn nào hơn. Tan tình.
Bà ơi định mệnh cái ngang là do trọ đời dấu bề. Rằng mái tóc thanh của người mang tên gươm gãi để lại thành đường gươm quán hận ân tình. Và đôi mắt ngày xưa đã sáng lại lâu rồi, thế mà gặp nhau mà nàng không nhìn rõ, cứ ngỡ như là sông núi cách ngăn. Mấy năm rồi anh mấy sông lang thang như một kẻ ăn mày khốn khổ. Đôi mắt ngày xưa và tấm lòng luôn trong sáng đã chết đi, còn sống ở dương trần. Hạc Tùng ơi, chàng có hiểu cho em dằn ngày đêm mong đời. Em nguyện cùng ai giữ nghĩa tình chúng rồi. Kiếp này mình không duyên nợ, xin hẹn Hạc Tùng lại kiếp lai sinh. Bà ơi, nếu Hạc Tùng có nghe được những lời bà nói, chắc anh ấy sẽ vui cười nơi chinh xuôi. Và mai mốt đây tôi có gặp lại người bạc số, tôi sẽ nói bà đây vẫn còn vẹn chữ tình chung. Nếu mai đây chẳng có gặp lại người ấy, hãy nói gần tôi vẫn vẹn chữ chung tình. Vâng, tôi đây sẽ bảo với Hạc Tùng là tôi đã làm xong lời ký thác. Mai đây gươm ấy lại liền thảo xương sẽ mãi ở bên Hạc Tùng. Hay quá, hay quá, hay. Cảm ơn. Ôi, khán giả đông dữ vậy. Tại khán giả nãy giờ đứng nghe đó. Không? Dịch hả? Quá hay, quá hay. Bây giờ không lẽ mình hát cho Dịch nghe. Dịch ở đây này nha. Cái khán giả. À, không, khán giả trên... Đưa biết rồi. Con khích này rồi. Sao mà cái mặt ngang ngang ngoài. Có gì đâu, được mà. Cái bài buồn mà đi cười. Ở nhà đạp luôn tay vừa. Cái bài buồn sao cười hoài hả? Vui vui lắm hả? Anh Hạc Tùng đi, kiếm Linh đi. Ngủ luôn. Trời ơi, mình ca mà mình ngủ rồi đó chị khán giả. Mình ca mà mình buồn ngủ rồi, khán giả nghe cái ngủ luôn. Đi, hát bài gì? Xuống sông hát bài gì?